速速报上名来。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 15, sau khi Vương Lâm bị hỏa thú truy đuổi, anh ấy đi sâu xuống lòng đất thì vô tình Thiên Nghịch Châu đi ra. Ngay lập tức, nó liền hấp thu hết toàn bộ hỏa diễm bên trong Hỏa Linh Châu. Cũng vì vậy, Vương Lâm đã bị đám hỏa thú kia truy đuổi. Lúc này, Vương Lâm chỉ biết chạy thật nhanh mà thôi, bởi vì ở phía sau, đám hỏa thú kia đã trở nên cuồng bạo. Sau một hồi chạy trốn, Vương Lâm cuối cùng cũng thoát khỏi sự truy đuổi của đám hỏa thú. Sau đó, anh ấy nhanh chóng triệu hồi tên ma đầu kia về. Tuy nhiên, tên ma đầu kia sau khi cắn nuốt được linh hồn tu vi đã đạt tới trúc cơ hậu kỳ. Bởi vậy, vừa thấy Vương Lâm, nó đã liền lao tới công kích. Đối diện với nó, ánh mắt của Vương Lâm trở nên lạnh tanh. Sau đó, một luồng ánh sáng đỏ liền phóng tới người ma đầu. Bị cực cảnh thần thức đánh vào, tên ma đầu kia chỉ biết kêu la thảm thiết mà thôi. Ngay lập tức, nó liền cầu xin Vương Lâm tha mạng. Hai mắt Vương Lâm lạnh như băng, lộ rõ một sự vô tình, nhìn chằm chằm vào ma đầu, lạnh nhạt nói: "Còn một lần nữa, diệt!" Nghe vậy, tên kia run sợ, ngay khi túi trữ vật của Vương Lâm mở ra, nó cũng nhanh chóng bay vào bên trong đó. Xong xuôi mọi chuyện, Vương Lâm liền đi vào bên trong một cái hang động và tạo ra phong ấn bảo vệ và ngồi xuống bắt đầu tu luyện. Cũng trong lúc đó, ở tại Hỏa Phần Quốc, khi Vương Lâm rời đi, một chuyện xấu đã phát sinh. Lúc này, hàng loạt ngọn núi lửa đột nhiên nổ tung rồi sôi trào. Giờ khắc này đây, khắp nơi đều bị bao trùm bởi màu đỏ nóng cháy, những con hỏa thú kia cũng trở nên cuồng bạo vô cùng. Ngay lập tức, những lão tổ Nguyên Anh cảm nhận được chuyện xấu thì đồng loạt xuất quan, nhìn về phía xa kia, thanh âm vang lên nói: "Sức mạnh linh hồn này quá mãnh liệt, tất cả các đệ tử nhanh chóng tới Hỏa Sơn gia cố phong ấn." Nghe vậy, tất cả mọi người nhanh chóng làm theo. Rất nhanh, trên bầu trời, hàng trăm thân ảnh tu sĩ đang ngự kiếm đã xuất hiện. Sau đó, lấy một người dẫn đầu, họ liền tiến về Hỏa Sơn. Ở phía xa kia, hỏa thú thấy đám người kia xuất hiện thì trở nên cuồng bạo. Ngay lập tức, nó liền lao về phía trước tấn công dữ dội. Lúc này đây, một cuộc chiến vô cùng quyết liệt diễn ra. Giữa không trung, đám tu sĩ cùng hỏa thú liên tục va chạm, làm hỏa diễm bay ngập trời. Cũng trong lúc đó, ở tại bên trong một cái hang động, Vương Lâm rất nhanh đã đem thứ mình lấy được của Tôn Hữu Tài ra xem thử. Ngay lập tức, chớp mắt anh ấy liền xuất hiện hai cuốn công pháp của Tà Ma Tông. Muốn luyện đại tự Tu La Thuật, mỗi ngày đều phải lấy mạng một người. Nghĩ đến công pháp tà ác này, Vương Lâm không hứng thú lắm. Nhìn sang bên cạnh, anh ấy thấy Ngụy Thổ Độ Thuật thì thích thú. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền tiến hành nghiên cứu công pháp kia. Thời gian chậm rãi trôi qua, Vương Lâm đột nhiên mở hai mắt, trên mặt tràn đầy sát khí. Lấy ra Thiên Nghịch Châu, Vương Lâm cười thầm. Cuối cùng, thuộc tính thủy và hỏa của nó đã viên mãn. Chậm rãi thu lại, Vương Lâm nhanh chóng xuất hiện ở bên ngoài cốc. Sau đó, anh ấy liền ngự kiếm bay đi về phía xa. Cùng lúc đó, những đám khói đen xuất hiện che kín cả bầu trời, một biển hỏa linh thú từ trong ngọn núi lửa theo nham thạch vọt ra. Sau khi một người một thú giao chiến, viên tu sĩ Nguyên Anh kỳ không địch lại được, trọng thương bỏ chạy. Trong khoảng thời gian ngắn, cả Hỏa Phần Quốc trở nên đại loạn, tu sĩ Nguyên Anh kỳ của 4 đại tông phái tập trung tại Chiến Thần Điện để bàn bạc. Ở một nơi khác, Vương Lâm sau khi chứng kiến cuộc đại loạn kia, anh ấy đã ngay lập tức bỏ chạy, ý đồ muốn ra khỏi Hỏa Phần Quốc. Thế nhưng, đang dùng thuật độn thổ di chuyển thì Vương Lâm vô tình bị một luồng thần thức bám theo, bởi vậy anh ấy mau chóng tăng tốc. Phía sau, đám hỏa thú kia đã đuổi sát Vương Lâm, bọn nó muốn trả thù, cảm nhận nguy hiểm, Vương Lâm liền vọt lên trời cao. Ngay lập tức, chớp mắt anh ấy xuất hiện hàng vạn tu sĩ bao vây khắp nơi này. Thế nhưng, anh ấy vẫn hướng về phía đại quân tu sĩ lao đến. Hỏa linh thú đang đuổi theo Vương Lâm chợt dừng lại, 16 con cự thú rít lên liên tục, ngăn cản phía trước đại quân tu sĩ. Còn Vương Lâm vừa chạy, phi kiếm cũng liền tấn công đám hỏa thú kia. Tuy vậy ở phía xa, thanh âm một nữ nhân đột nhiên vang lên quát: "Kẻ đến là ai? Mau chóng khai báo!" Dứt lời, nàng liền phóng thẳng công kích về phía Vương Lâm. Đối diện với nó, Vương Lâm lạnh lùng đón đỡ rồi phá nát. Trong khoảnh khắc đó, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, kinh khí lan ra khắp nơi này. Khi kinh khí tan đi, Vương Lâm thanh âm vang lên nói: "Tại hạ là Mã Lương, đệ tử Chiến Thần Điện." Nghe vậy, nữ tử liếc mắt nhìn Vương Lâm một cái, lạnh lùng nói: "Thanh Huyền, dẫn hắn đến đội ngũ của Chiến Thần Điện, tra thân phận của hắn, nếu không phải đệ tử của Chiến Thần Điện, lấy mạng cho ta." Đến đây thì hết tập 16 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.